Gai này đâm là chảy máu rồi nha. Trái thơm quá đẹp mọi người ơi. Hello mọi người, chào mọi người trở lại với kênh của Na nha. Có nhiều người thắc mắc là sao thấy Na ít ra video quá vậy, không có ra video thường xuyên. Thì thực ra là Na cũng bận công việc gia đình nhiều, với lại là thời tiết ở Tây Nguyên dạo này mưa nắng thất thường lắm. Mưa trái mùa mà mưa liên tục luôn. Cho nên là cứ mỗi lần mà set up máy móc này kia xong hết á, thì trời mưa ào xuống cái là phải dời sang ngày hôm sau. Nhưng hôm nay một ngày nắng đẹp không có mưa thì hôm nay Na sẽ làm một cái video hướng dẫn mọi người làm một cái món mà Na học được từ một người bạn mà Na cũng rất là thích. Món đó có tên gọi là ba chỉ tấm mắm Thái. Cầm trái thơm không liên quan gì hết, nhưng mà do hồi nãy thấy trái thơm chín cho nên là cắt. Món ba chỉ tấm mắm Thái này á, gọi là mắm Thái chứ cũng biết bên Thái nó có cái món này không. Nhưng mà tại vì thường những món ăn của Thái thì có cái vị chua cay, món này là chua cay cho nên là mình gọi nó là ba chỉ tấm mắm Thái. Bây giờ mọi người đi theo mình xem là mình sẽ làm cái món này như thế nào nha. Mà khoan, mình thèm dứa quá, mình phải cắt ra ăn cái đã, xong rồi làm gì làm. Trái dứa đẹp quá mà cắt đi uổng quá. Bây giờ mình cắt một phần mình ăn, còn lại mình để về nhà mình nấu canh chua hay là mình kho cá gì đó. Trái thơm này chín quá rồi. Wow. Hồi nhỏ mình rất là sợ ăn thơm, tại vì mình nghe cái mùi á là mình không biết sao mình bị nổi da gà hết. Không biết có nhiều người bị giống mình không. Nhưng mà lớn lên đó thì mình ăn được. Mời mọi người ăn nha. Ngọt mà ngon lắm mọi người ơi. Dứa này hình như cái giống này là giống dứa mật á, là nó ngọt lắm. Cái này em nước uống chắc cũng ngon lắm. Tuyệt vời. Thôi đi lên đi làm đồ ăn chứ để tới trưa rồi chưa có đồ ăn nữa. Món thịt ba chỉ tấm mắm Thái thì trước tiên là mình phải có thịt ba chỉ. Bởi vì Na không có ăn thịt mỡ nhiều nên Na chọn một cái miếng mà nó nhiều nạc hơn là mỡ. Bây giờ mình bắt đầu ướp. Trước tiên là mình cho một cái thìa canh nước mắm, một muỗng canh dầu hào. Sau đó mình đảo lên rồi mình ướp 15 phút. Trong thời gian mà mình chờ ướp thịt á, thì mình băm cái húng bạc hà. Cái này là mình băm ra để mà mình làm cái nước sauce để một hồi nữa mình chan lên. Món này là món có vị chua cay nên là không thể nào thiếu ớt được. Bây giờ mình làm
cái nước chấm, cái nước sốt để chan lên là gồm có 2 muỗng nước mắm, cho khoảng 30g đường, 1 muỗng ớt bột, ớt tươi. Mọi người nếu không ăn cay lắm thì bỏ ít ớt thôi. Cái húng bạc hà mình băm hồi nãy nữa nè. Mình cho một tí xíu dầu nữa. Đúng ra phải xài dầu ô liu nhưng mà mình không có kịp chuẩn bị cho nên là mình dùng dầu ăn thường cũng được, không sao. Pha cái nước sốt cần chanh nữa mà hồi nãy mình quên đi hái chanh. Giờ mình hái cái trái này được không ta? Mình dắt một nửa trái chanh. Để quậy đều cái hỗn hợp này lên. Ngon quá mọi người ơi. Còn chanh này mình thái cục nó vuông để mình thả nó vô cái sốt luôn. Nhìn chảy nước miếng mọi người ơi. Mình nghe nói cái giống chanh này là ít hạt và cũng ít chua, để mình ăn thử coi. Tưởng nó không chua mà chua không tưởng. Chua quá. Giờ mình thả cái chanh này vô, mình trộn lên luôn. Trời ơi, hấp dẫn quá mọi người ơi. Bây giờ mình đi chiên thịt xong là mình sẽ rưới cái này lên. Mình cho dầu nhiều xíu, mình chiên nó ngập thì cái thịt nó mới chín đều được. Mình thử dầu nè, thấy sôi rồi nè. Mình thả vô. Mình chiên đồ bằng bếp ga thì mình rất là dễ điều chỉnh cái lửa, nhưng mà mình chiên bằng cái bếp than này là mình phải biết cách chiên thì nó mới không có bị cháy cái thịt được. Chờ cho nó chín. Trong thời gian chờ thịt thì mình ngồi mình ăn mận. Mọi người biết trái mận này là mận gì không? Thường gọi là mận Bắc á, là trái mận đỏ. Trái mận này á là nhà trồng, nhưng mà nhà người ta trồng, nhưng nhà mình không có trồng. Trái này nó chua chua ngọt ngọt. Ngon mọi người. Mình phải chiên cho cái miếng thịt nó vàng lên như vậy nè. Cái da là mình phải để cho nó phồng lên để nó giòn. Thịt chắc là được rồi. Giờ mình đem ra mình xắt ha. Cái miếng thịt nó thơm. Tại nãy mình ướp với nước mắm với dầu hào á. Sau 20 phút chiên thì mình được cái thịt
nhìn nó hấp dẫn như vậy đó mọi người. Bây giờ mình sẽ xắt nó ra. Mình xắt cục cục giống như heo quay vậy đó. Cái miếng thịt nó chín đều mà nhìn ngon lắm mọi người. Bây giờ mình bỏ thịt vô trong dĩa, xong rồi mình trộn cái nước sốt. Rồi giờ mình đổ cái nước sốt vô nè. Nhìn không kìm được. Mình phải trộn lên, trộn cho nó thấm đều. Mình trộn đều nó thấm rồi nè. Trời ơi, nhìn hấp dẫn lắm luôn á. Bây giờ mình để ra một cái dĩa mà mình set up sẵn hồi nãy, mình decor sẵn rồi. Bây giờ mình cho qua cái dĩa này. Tên tên. Mọi người thấy cái dĩa thịt ba chỉ tấm mắm của mình đã hoàn thành, nhìn rất là đẹp mắt không mọi người. Bây giờ mình ăn thử thành quả của mình làm ra. Mình ăn với cơm thử nha. Chấm cái nước sốt của nó ở dưới nè. Trời ơi, ngon. Cái thịt nó chín đều mà nó mềm. Rồi cái vị mặn mặn nước mắm, vị chua, vị cay, rất là xứng đáng để mà làm đó mọi người. Ăn với cơm ngon lắm. Nếu mọi người muốn thử làm xem là cái món này có ngon như Na nói không á, thì mọi người cứ thử theo công thức này thì Na chắc chắn là mọi người sẽ rất là hài lòng á. Ngon quá. Giờ mình gắp một miếng chanh mình ăn thử luôn nha. Chua quá. Nhưng mà ngon là bởi vì á, khi mà mình trộn cái chanh với cái nước này rồi thì nó sẽ giảm cái độ chua của chanh đi, nó thấm cái vị nước mắm nên là ăn rất là ngon. Cắn miếng dưa leo, ăn miếng rau nữa. Cái nước sốt ngon lắm mọi người. Thì mình gắp miếng thịt mình phải chấm chấm về cho nó thấm cái nước nè. Mình ăn rồi, bây giờ mình đi thăm cái cây dâu da coi là nó chín chưa. Mọi người có nhớ ở tập 1 mình ăn cái trái dâu da này mà nó chua lè chua lét không? Bây giờ mình hái một trái mình ăn thử nha, để coi nó có ngọt chưa. Wow, nó mềm hơn nè mọi người, mà nó vàng hơn, cái cơm nó vàng hơn. Giờ mình ăn thử nha. Nó cũng còn chua.
Nhưng mà cái chua của nó là nó chua mà nó chua dịu dàng chứ nó không có chua lét như ngày xưa. Ngon lắm. Đây là mấy cái bông hoa 10 giờ mà ở tập trước mình gieo xuống đây nè mọi người. Mọi người ai chưa xem tập trước thì nhớ xem, mình để link ở đây nè nha. Bữa đó mình trồng nó hơi bị thưa, với lại là bữa giờ mưa lớn quá cho nên là đất nó bị xói hết, nó không có mọc đều được. Nhưng mà hoa rất là nhiều màu, rất là đẹp. Có bông màu hồng, màu đỏ, màu vàng, màu tím, đủ thứ màu hết. Ở tập trước thì mình làm cái chỗ này, chủ đích đó là cũng để mình ngồi, mình nấu nướng, mình ăn, mình ngắm cái view. Nhưng mà bữa giờ trời mưa thất thường quá nên là mình sợ là đang nấu á, thì mưa lớn quá, mình chạy vô nhà không có kịp. Tại vì cái trò này mình dựng nó ở dưới ao này, là ở xa cái nhà quá. Khi nào thời tiết ổn định hơn thì Na sẽ ngồi ở đây nấu ăn và ngắm cái view này. Na rất là yêu ẩm thực và thích đi du lịch, cho nên là trong thời gian tới, nếu như Na có điều kiện về thời gian thì có thể là Na sẽ đi đến những cái vùng lân cận ở Tây Nguyên cũng như là ở những nơi xa xa để mà Na trải nghiệm và khám phá những cái nét văn hóa đặc trưng cũng như là ẩm thực ở những vùng miền. Nếu như mọi người yêu thích những video của Na thì cho Na xin một like và subscribe và share video cho Na với nha. Video đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người đã xem video và mong là mọi người đã có được cái công thức để làm cái món ba chỉ tấm mắm Thái. Và hẹn gặp lại mọi người ở những tập sau nha.